Chuyến tàu mùa xuân. Nữ thần mùa xuân Tí Hon nghiêng người nhìn mình trong chiếc gương sáng lỏng lãnh. Cô bé đội chiếc vương miện đính ngọc trai rực rỡ, áo thiêu chỉ bạc chỉ vàng lấp lánh. Ngoài trời tuyết vẫn còn rơi, mùa đông vẫn chưa kết thúc. Nữ thần chào mẹ thời gian rồi vỗ đôi cánh trong suốt bay lên. Mẹ thời gian nói: "Con yêu, tuyết vẫn còn rơi đấy, cẩn thận nhé con." "Dạ, con sẽ cẩn thận. Nhất định con sẽ mang mùa xuân đến sớm với mọi người." Nữ thần mùa xuân bay đi. Gió thổi lạnh buốt, đôi cánh mỏng manh của cô bé khẽ run run. Tuyết vẫn còn phủ trắng xóa trên các cành cây. Nữ thần mùa xuân bay thấp để đỡ lạnh. Xoạt, gió thổi một bụng tuyết trên cây rơi xuống người nữ thần. Nữ thần té luôn xuống đất. Tuyết phủ trắng người, trông nữ thần Tí Hon như một chú gà con dễ thương, còn tuyết là lớp vỏ trứng lấp lánh. Nữ thần đứng dậy, rũ rũ người cho tuyết rơi ra rồi bay tiếp. Mặt biển mùa đông xanh thẳm, những tảng băng to trôi lềnh bềnh, tiếng sóng rạo rực bên dưới đôi cánh nữ thần như lời vòi vĩnh mùa xuân hãy đến sớm. Chợt, một cơn gió dữ dội thốc lên, nữ thần Tí Hon chao đảo. "Nào cố lên, phải bay qua bờ bên kia, vẫy chiếc đũa thần, đem lại mùa xuân cho vũ trụ." Gió cứ tiếp tục thổi, ào ạt, mạnh mẽ. "Oái!" nữ thần chới với. Gió mạnh quá, nữ thần không thể bay được nữa. Cô bé rơi xuống biển như một chú chim nhỏ có bộ lông sặc sỡ. Nữ thần mệt mỏi, chìm dần, chìm dần. Nữ thần tỉnh dậy và thấy mình đang ở trong một cung điện nguy nga. Những vỏ ốc đủ màu, những viên ngọc trai sáng ngời làm cung điện rực rỡ lên. Ngồi cạnh nữ thần là một ông cụ hiền từ. Ông nói: "Chào nữ thần mùa xuân, ta là vua Thủy Tề đây. Nữ thần, nghỉ ngơi cho khỏe rồi hãy lên đường." Vừa lúc đó, có một cậu bé thật dễ thương chạy đến giường cô bé. "Chào nữ thần, mình là Thái tử Thủy Tề." Nữ thần nhóm dậy nói: "Cháu cảm ơn vua Thủy Tề, nhưng cháu muốn đi ngay. Cháu sẽ bay đến bờ bên kia và mang mùa xuân đến." Thấy nữ thần cứ nằng nặc đòi đi, vua Thủy Tề đành chiều ý. Ngài tặng nữ thần một con tàu bằng pha lê, buồm bằng nhung đỏ thắm để nữ thần vượt biển trong những cơn gió lạnh cuối đông. Thái tử Thủy Tề ôm vai cha nói: "Cha ơi, cha cho con đi cùng nữ thần mùa xuân nha. Con là con trai, phải biết bảo vệ bạn gái chứ." Vua Thủy Tề bật cười, ngần ngừ mãi, cuối cùng ông cũng đồng ý. Hai người bạn nhỏ đứng trên tàu pha lê, cánh buồm đỏ thắm tung bay trước gió như tạm biệt. Tạm biệt vua Thủy Tề và bắt đầu lướt sóng ào ào. Những đợt sóng dữ dội cuối đông dập vào mạn thuyền, cánh buồm vẫn căng phồng lên và hướng về bờ bên kia. Hai người bạn nhỏ ngồi co ro trong tàu thủy tinh, chợt nữ thần mùa xuân nói: "Mình hát lên cho át tiếng gió đi." Rồi cô bé hát, tiếng hát trong trẻo bay lên trên những ngọn sóng hung dữ, trên những cơn gió mạnh mẽ, dường như mặt biển lặng im để lắng nghe. Gió hòa điệu với lời hát trong vắt say sưa của cô bé, chợt Thái tử Thủy Tề reo lên: "Nhìn kìa, đất liền, chiếc thuyền pha lê sẽ cập bến bình an, giông bão rồi sẽ qua đi." Hai người bạn nhỏ nắm tay nhau nhảy múa trên cái sàn lấp lánh của thuyền. Thuyền cập bến, nữ thần mùa xuân bay ra ngoài. Nàng vẫy chiếc đũa thần kỳ, diệu thay mặt đất bừng nở trăm ngàn loài hoa. Những chú công vui mừng xòe những cái chiếc lông, những đuôi, chiếc đuôi lộng lẫy múa một bài thật đẹp. Tuyết tan đi, những con suối nhỏ bị đóng băng giờ reo vui róc rách. Những chòi non xanh biếc nhú lên, đàn chim én vội vã bay về, điểm lên nền trời xanh ngát những chấm đen xinh xinh. Mặt trời đỏ hồng đang tỏa sáng trên cao. Thái tử Thủy Tề hạnh phúc hét lên: "Mùa xuân đã về rồi." "Ừ, mùa xuân đã về rồi." Nữ thần Tí Hon kéo thái tử lên ngồi trên một chạc cây nở đầy hoa. Cả hai
lặng ngắm thông gian mùa xuân, muông thú đang ca hát nhảy múa tưng bừng. Ngoài xa, mặt biển cuộn sóng giờ chỉ là một dải lụa xanh mênh mông êm ả. Mùa xuân